Mừng Chúa Giêsu Kitô theo Thánh Gioan. Khi ấy Chúa Giêsu phán cùng các môn đệ rằng: Thầy là cây nho thật và Cha Thầy là người trồng nho. Ngành nào trong Thầy không sinh trái thì người chặt đi, còn ngành nào sinh trái thì người tỉa sạch để nó sai trái hơn. Các con đã được tỉa sạch nhờ lời Thầy đã nói với các con. Các con ở trong Thầy và Thầy ở trong các con. Cũng như ngành nho tự nó không thể sinh trái được nếu không dính liền với cây nho, các con cũng vậy nếu không ở trong Thầy. Thầy là cây nho, các con là ngành. Ai ở trong Thầy và Thầy ở trong người ấy, kẻ ấy sẽ sinh nhiều trái. Vì không có Thầy thì các con không thể làm được gì. Ai không ở trong Thầy thì bị vứt ra ngoài, nó sẽ khô héo, người ta sẽ thu lại quăng vào lửa cho nó cháy đi. Nếu các con ở trong Thầy và lời Thầy ở trong các con, thì các con muốn gì cứ xin và sẽ được. Đây là điều làm cho Cha Thầy được vinh hiển, là các con sinh nhiều hoa trái, và như thế các con trở nên môn đệ của Thầy. Đó là lời Chúa. Anh chị em và các bạn xem phần tin tức thế giới ở trên đài truyền hình. Hình như là tuần trước, không biết có để ý cái tin là ngôi nhà thờ Chánh Tòa ở Torino bên Italia bị cháy. Khi nghe cái tin đó thì cả thế giới Công giáo quan tâm và lo lắng. Các bạn biết tại sao? Là bởi vì trong ngôi nhà thờ ấy có đặt tấm khăn liệm nổi tiếng. Đó là tấm khăn mà người Công giáo tin rằng đã được dùng để liệm xác Chúa Giêsu sau khi đã hạ xác người xuống khỏi cây thánh giá. Trên tấm khăn đó có hình của một người cao tới thước 8, với những vết đinh đóng, với những vết máu pha lẫn mồ hôi. Người ta đặt tấm khăn đó trong một cái rương rất quý và đặt ở trong nhà thờ Chánh Tòa thành Torino bên Italia. Và đó là một thánh tích hàng năm thu hút rất nhiều khách hành hương trên toàn thế giới đến. Thế thì khi mà nghe tin ngôi nhà thờ đó bị thiêu rụi, nhiều người tự hỏi là thế không biết là tấm khăn liệm sao. Nhưng mà may mắn là có một người lính cứu hỏa đã can đảm xông vào giữa khói lửa, rồi đi tới tận nhà nguyện, trong đó có đặt cái rương chứa tấm khăn liệm và đã đem ra an toàn. Người lính cứu hỏa đó trở thành một người hùng, không phải của giáo hội mà còn của cả cái thành phố Torino và cả nước Italia. Anh ta đã dám xông vào khói lửa để cứu lấy tấm khăn liệm xác Chúa Giêsu. Đúng là người hùng thật. Nhưng về mặt thiêng liêng thì tôi có thể nói với anh chị em và các bạn rằng còn có một hành động khác cao quý hơn nữa. Đó là khi ta có đủ can đảm để giữ lấy hình ảnh Chúa Giêsu sống động trong tâm hồn và cuộc đời của mình. Tại sao vậy? Để trả lời cho câu hỏi này thì tôi mời chị em và các bạn chúng ta quay lại với Thánh Phaolô, một khuôn mặt mà bài đọc thứ nhất hôm nay đề cao. Bài đọc thứ nhất nói rằng là khi Phaolô đến gặp các tông đồ thì các tông đồ có vẻ nghi kỵ. Tại sao nghi? Là bởi vì ông này trước đây ông đi bắt bớ giáo hội mà bây giờ thì tự nhiên ông lại đến ông trình diện để ông đi loan báo tin mừng. Nghi. Như vậy tức là Phaolô đã làm một cuộc trở lại
Nhưng mà Phaolô trở lại thì cuộc trở lại đó, cái cốt lõi của nó là ở chỗ nào? Cứ thường khi nghe nói đến từ trở lại, lập tức các bạn và tôi dễ liên tưởng đến việc trở lại trong đời sống đạo đức luân lý. Cái anh này nghiện xì ke ma túy, bây giờ phải ăn năn trở lại. Cái anh kia 2-3 bà vợ, bây giờ phải ăn năn trở lại. Cái anh nọ cái tối ngày bia ôm với bia đêm, ăn năn trở lại. Lập tức là mình nghĩ đến cái khía cạnh luân lý và đạo đức. Nhưng nếu áp dụng cái nội dung đó vào cho Thánh Phaolô thì hoàn toàn sai. Tôi bảo đảm với các bạn là bởi vì Phaolô đâu có phải là người bê bối, lôi thôi, mà hơn nữa Ngài còn là một người rất đạo đức. Chỉ nội một chi tiết này thôi là các bạn thấy rồi. Ngài là một người trong nhóm Pharisêu và là một người Pharisêu nhiệt thành. Mà đã nói đến người Pharisêu là phải nói đến việc họ giữ luật rất tỉ mỉ. Ta thử làm một vài cái so sánh rồi. Người Pharisêu ăn chay mỗi tuần 2 lần. Mỗi tuần nhá. Và ăn chay của họ đó là họ nhịn ăn cả ngày. Không những nhịn ăn mà lại nhịn uống luôn nữa. Thế còn các bạn thì ăn chay một tuần mấy lần? Thưa là 1 năm có 2 lần. Có 2 lần mà cũng còn quên lên quên xuống. Cho nên mới có cái cảnh là thứ 6 tuần thánh tôi nhận được một cú điện thoại. Thưa cha, hôm nay thứ 6 tuần thánh nhưng mà sáng con lỡ ăn tô bún bò. Thì biết làm sao bây giờ? Thế thì tôi bảo thôi thì đã lỡ thì đánh thêm tô nữa. Rồi mai thì mình ăn bù. Mỗi năm có 2 lần. Mà chúng mình ăn chay thì cái kiểu cũng là oanh liệt lắm. Các bạn có nhịn ăn từ sáng đến tối không? Bảo đảm là không. Sáng thì mình cũng gọi là lưng lửng, trưa thì đánh cho no, tối lại lưng lửng. 3 bữa đàng hoàng. Nội cái chuyện ăn chay đó so sánh với Phaolô là mình thua xa. Nộp thuế thập phân cho đền thờ, lợi tức được bao nhiêu thì nộp 10% cho đền thờ. Thế còn chúng mình thì nộp được mấy %? Tôi không đòi hỏi, nhưng mà đây là tôi làm cái so sánh để các bạn thấy Phaolô không phải là người bê bối, rất đạo đức. Như vậy Ngài trở lại không phải là trở lại về mặt luân lý. Thế thì có phải Ngài trở lại theo cái nghĩa sâu hơn là Ngài thay đổi một hệ tư tưởng? Trước đây là hệ tư tưởng Do Thái giáo, bây giờ sang hệ tư tưởng Kitô giáo. Có phải vậy không? Nghe có vẻ hấp dẫn, nhưng mà không. Nếu ta hiểu hệ tư tưởng như là một nền giáo lý, một nền thần học có hệ thống mà mình đang có hôm nay, thì thưa các bạn, thời đó làm gì đã có. Nói cho đúng ra, Thánh Phaolô sẽ là người xây dựng nền móng cho cái hệ thống thần học đấy. Thế như vậy thì Ngài trở lại nghĩa là làm sao? Phaolô trở lại không phải là trở lại với một hệ thống luân lý, không phải là trở lại với một hệ tư tưởng sâu sắc, mà là trở lại với một con người, một đấng có tên gọi là Giêsu. Một con người, một đấng, chứ không phải là một tư tưởng, một lề luật. Cái con người đấy, ngày xưa Phaolô ghét cay ghét đắng đến nỗi mà ông ấy tự ý, ông ấy đi xin một cái giấy giới thiệu để ông đi bắt tất cả những đứa nào mà lại tin vào con người đấy.
Thế nhưng ngày xưa ông ghét cay ghét đắng bao nhiêu, thì bây giờ ông say mê bấy nhiêu. Say mê đến nỗi có thể nói được rằng tôi sống nhưng không phải là tôi sống, mà là Đức Kitô sống trong tôi. Sống đối với tôi là Đức Kitô, và chết là một mối lợi. Mình nghe những câu đó nhiều lần rồi, nhưng mà mình chưa thấm, bởi vì mình chưa nghĩ cho nó kỹ. Tôi vẫn nói với lại các bạn chuẩn bị làm lễ cưới, thì các bạn yêu nhau tha thiết, nhưng mà có ai trong các bạn mà có thể dám nói với người yêu của mình cái câu đấy không? Sống đối với anh chính là em, và chết là một mối lợi. Có ai dám nói không? Có lẽ là cũng có lúc nói đấy, lúc mà nó hứng lên thì nói. Sau cái lúc hứng đó thì mình sẽ nói câu khác. Sống là tôi và chết là cô. Thế là Huệ. Cho nên khi mà Phaolô nói cái câu đó đó, là cho mình thấy Ngài gắn bó, Ngài nối kết cuộc đời tâm hồn của Ngài với Chúa Giêsu như thế nào. Và khi các bạn cùng với tôi quay nhìn lại cuộc trở về của Thánh Phaolô như thế, ta khám phá ra đâu là cốt lõi của niềm tin Kitô giáo. Niềm tin Kitô giáo không phải là tôi chấp nhận một số lề luật và giữ cho thật là kỹ, cho dẫu có tỉ mỉ đến đâu đi nữa, chưa phải là đức tin Kitô giáo. Niềm tin Kitô giáo cũng không có nghĩa là tôi đào sâu một hệ thống tư tưởng nổi tiếng là sâu sắc và có sức thuyết phục. Những chuyện đó nó tốt, nó cần, nhưng mà nó chỉ đến sau thôi. Còn cái cốt lõi đó, niềm tin Kitô giáo có nghĩa là gắn bó với một con người được gọi tên là Giêsu. Tin là như vậy. Gắn bó với một con người được gọi tên là Giêsu. Và ngày hôm nay Chúa Giêsu dùng cái hình ảnh xem ra rất là bình thường để diễn tả cái mối liên hệ đó. Thầy là cây nho, anh em là ngành. Các bạn tưởng tượng coi, cái mối liên hệ giữa cây nho và ngành nho, cũng như bất cứ một cây cối nào với ngành của nó, là một mối liên hệ gì? Đâu phải là mối liên hệ tư tưởng, mà là một liên hệ sự sống, và là một liên hệ mang tính sinh tử. Bởi vì cái ngành mà bị tách lìa khỏi cây, dứt khoát nó chết. Một mối liên hệ sinh tử. Cho nên khi mà ta sống niềm tin Kitô giáo, có nghĩa là các bạn và tôi cố gắng mỗi một ngày để đi vào trong mối hiệp thông với Chúa Giêsu nhiều hơn. Tôi biết là khi tôi nói điều này là một số trong các bạn sẽ có cái cảm giác là sao nó thần bí quá. Từ trước đến nay cứ tưởng là đạo là giữ một số lề luật, đi lễ rồi thì không có ăn cắp, không có trộm cướp, tốt thôi. Nhưng mà cái sâu xa nhất là ở chỗ này, cái chỗ mà mình gắn bó hiệp thông với Chúa Giêsu, một hiệp thông mang tính sự sống. Thế bây giờ các bạn hỏi tôi là cái cha nói thế thì làm cách nào để mà sống được một mối liên hệ sâu xa như vậy? Tôi đặt ngược lại với các bạn một câu hỏi. Chúa Giêsu dùng hình ảnh cây nho và ngành nho để diễn tả mối liên hệ thâm sâu. Thế nhưng dẫu sao cây nho và ngành nho vẫn là cái hình ảnh trong thế giới vật chất. Thế bây giờ đối với các bạn thì có một cái hình ảnh nào, có một thực tại nào trong cuộc sống của con người có khả năng diễn đạt được cái mối liên hệ đấy? Có cái thực tại nào? Tình thầy trò, tình bạn bè, tốt thôi, nhưng mà có lẽ chưa đủ. Tình cha mẹ với con cái,
phải cao hơn nữa đấy. Nhưng tôi nghĩ là cái hình ảnh mà có khả năng diễn đạt tốt nhất phải là tình yêu nam nữ, tình yêu vợ chồng. Chính cái tình yêu đấy nó làm cho hai người như thể là hít thở cùng một sự sống, đến nỗi niềm vui của người này trở thành niềm vui của người kia, và nỗi buồn của người kia cũng là nỗi buồn của người này. Chia sẻ cùng một sự sống. Nếu vậy thì đặt câu hỏi là làm sao tôi sống được cái mối liên hệ sâu xa với Chúa Giêsu? Ta hãy cứ trả lời cho câu hỏi, thế tôi đi đến tình yêu với một người bạn đời bằng cách nào? Hình như là có một số bạn có cái may mắn là có một thứ tình yêu mà người ta gọi là tình yêu sét đánh, hay là tình yêu điện giật, tức là nó nhanh như chớp vậy. Chỉ gặp một lần thôi là tá hỏa tam tinh, tối tăm mặt mũi. Còn nó bền không thì tôi không biết. Nhưng mà cứ bình thường mà nói thì tôi thấy các bạn đi con đường này. Cái con đường các bạn quen với một ai đấy, rồi dần dần gặp gỡ người ta, tiếp xúc với người ta nhiều lần, càng ngày càng khám phá vẻ đẹp nơi người ta. Không phải cái đẹp về dung nhan, về thân xác, nhưng còn là cái đẹp trong lối sống, trong cách suy nghĩ, trong cách ứng xử. Và từ từ nó nảy sinh cái mà mình gọi là tình yêu. Nếu thế thì tại sao các bạn không đi lại cái con đường đó với Chúa Giêsu? Có nghĩa là để tiến đến mối liên hệ sâu xa với Chúa Giêsu thì ta phải đi cái bước là làm quen với Ngài thôi. Làm quen với Ngài thôi. Ngài không có mặt ở đây thì mình làm quen với lời của Ngài, làm quen với cách sống của Ngài, với cách ứng xử của Ngài, và càng ngày mình sẽ càng khám phá ra vẻ đẹp của Chúa Giêsu, và một tình yêu sẽ nảy nở. Theo kinh nghiệm, tôi đề nghị với các bạn một điều này mà tôi cho là cụ thể, gần gũi. Tức là các bạn cứ đặt cho mình một câu hỏi thế này: giả như Chúa Giêsu ở trong trường hợp và hoàn cảnh của tôi bây giờ, Ngài sẽ làm gì? Câu hỏi đơn sơ không? Chẳng hạn bây giờ tôi bị một người khác người ta chửi, người ta nói xấu quá sức, tôi nổi giận, tôi muốn trả đũa. Nhưng mà bây giờ tôi tự hỏi, nếu Chúa Giêsu ở trong hoàn cảnh của tôi, Ngài sẽ phản ứng thế nào? Hay bây giờ tôi bị một cơn cám dỗ nặng lắm, tôi ráng hỏi lại mình cái câu đó: nếu Chúa Giêsu ở trong hoàn cảnh của tôi bây giờ, Ngài sẽ làm sao? Có đủ can đảm để dám đặt cho mình câu hỏi đấy, có đủ can đảm để dám trả lời câu hỏi đấy, và có đủ can đảm để dám sống câu trả lời đấy. Đó là một cách rất cụ thể để làm cho mình có thể mỗi một ngày trở nên quen biết và thân thiết với Chúa Giêsu hơn. Và đó cũng là cách diễn đạt cái tình yêu của ta đối với Ngài ra bên ngoài trong cuộc sống hàng ngày. Thưa anh chị em và các bạn, một câu kinh thánh rất đơn sơ thôi: thầy là cây nho, anh em là nhành. Nhưng chính câu đó diễn đạt cái gì là cốt lõi, là sâu xa nhất trong niềm tin Kitô giáo của chúng ta. Và hôm nay tất cả chúng ta được mời gọi để ý thức lại. Và thánh lễ chính là lúc bày tỏ, diễn tả cái mối liên hệ sâu xa đó rõ nhất. Đặc biệt là khi anh chị em và các bạn rước lễ hiệp thông với Chúa Giêsu trong tâm tình như vậy đó,
Chúng ta cùng nhau dâng thánh lễ hôm nay với tất cả tấm lòng. Thánh lễ TV trân trọng cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và đăng ký kênh. Kính chúc quý vị luôn được mạnh khỏe, bình an trong Chúa và Mẹ. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong các video tiếp theo.